Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cách làm món mì xào giòn chuẩn vị với những sợi mì vàng ươm, giòn rụm kết hợp cùng rau củ tươi ngon và tôm mực mềm thơm. Mình rất thích nấu món ăn này cho các bữa tiệc hay cho cả những bữa cơm gia đình vì nó rất đơn giản, dễ thực hiện, nhanh chóng nhưng bảo đảm hương vị đậm đà, thơm ngon khó cưỡng. Hơn nữa lại có vẻ ngoài vô cùng bắt mắt nên rất thích hợp làm những món đãi tiệc gặp mặt bạn bè. Nào mời các bạn cùng vào bếp làm ngay với mình nha. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sơ chế những nguyên liệu để xào cùng với mì. Phần tôm này mình đã rửa sạch với nước muối loãng và cắt bỏ râu. Mình chọn tôm thẻ loại to, giữ nguyên đầu và vỏ nha, để thành phẩm mì xào được đầy đặn và hấp dẫn hơn. Hoặc các bạn cũng có thể bóc vỏ tôm và giữ lại phần đuôi để khi ăn tiện hơn. Để lấy chỉ tôm và những chất xơ ở đầu tôm mà mình giữ nguyên được phần vỏ thì mình dùng cái đầu muỗng như thế này. Ở giữa đầu và lưng của tôm có một phần khớp, mình sẽ tách nhẹ nhàng ra rồi dùng đầu muỗng luồn vào bên trong múc hết chất xơ ở trong đầu tôm. Đồng thời giữ luôn cái phần chỉ và mình kéo nhẹ nhàng ra ha. Với tôm tươi cách làm này rất là dễ luôn. Ngoài ra các bạn có thể sử dụng một cái ống hút và mình làm tương tự. Đầu ống hút của trà sữa trân châu rất là cứng và có phần lòng to để mình dễ múc ra chất xơ và mình kéo chỉ tôm ra một cách dễ dàng. Lấy ra rất sạch luôn các bạn. Bây giờ phần tôm đã được làm sạch xong, mình rửa lại một lần nữa. Tôm rất ngon và nhiều chất dinh dưỡng nhưng cái phần ruột tôm hay là đầu tôm có nhiều chất xơ và ký sinh trùng nữa nên là mình phải kỹ trong việc làm sạch ha. Bây giờ phần tôm đã được làm sạch xong, mình rửa lại một lần nữa sau đó để ráo nước. Tiếp đến mình ướp tôm với nửa muỗng cà phê bột nêm và 1 muỗng cà phê bột tỏi, nửa muỗng cà phê tiêu. Đảo đều cho tôm ngấm gia vị. Mình sử dụng 20g tỏi đã bóc vỏ và cho vào máy xay nhuyễn. Củ cà rốt này thì mình tỉa hoa và cắt thành những miếng tròn. Ớt chuông thì mình cắt đôi bỏ hạt rồi cắt thành những miếng vừa ăn. Lưu ý là không cắt quá nhỏ vì ớt chuông rất là dễ chín. Xào lâu quá, chín quá sẽ không ngon đâu nha các bạn. Hôm nay mình dùng cải ngồng. Cải ngồng này mình chẻ dọc và cắt lấy phần cọng. Còn phần lá nhiều quá thì mình bỏ bớt để thành phẩm rau xào của mình giòn hơn, không bị quá mềm. Nguyên liệu để xào cùng mì thì rất là phong phú. Các bạn có thể dùng rau cải, súp lơ xanh, cải thảo hoặc là bắp non. Tuy nhiên tùy theo sở thích mà những nguyên liệu sẵn có thì bạn có thể linh hoạt lựa chọn. Thích gì thì mình dùng đó ha. Hành lá thì mình cắt khúc để cho vào cuối cho thơm. Cũng như rau củ xào, mình có thể linh hoạt sử dụng tùy theo sở thích và nguyên liệu có sẵn. Bạn có thể xào cùng với hải sản như là tôm, mực hoặc là chọn thịt bò hay thịt heo, tùy theo ý thích. Hôm nay mình có 200g mực đã được cắt thành miếng, tỉa mắt lưới như thế này. Mực thì mình ướp thêm nửa muỗng cà phê tiêu và 1/4 muỗng cà phê bột nêm. Đảo đều và mình để riêng cho mực thấm gia vị. Để giúp các món xào được ngon hơn thì mình thường sử dụng dầu hào. Chỉ một chút dầu hào thôi cũng giúp món ăn của mình bóng bẩy hơn và là gia vị cần thiết để giúp kết nối và làm nổi bật hương vị của các nguyên liệu trong món ăn, làm cho món ăn hài hòa và ngon hơn nhiều đó các bạn. Hôm nay thì mình sử dụng dầu hào Chinsu sò điệp. Dầu hào có thêm sự kết hợp của sò điệp Nhật nữa. Có vị ngọt tự nhiên của sò điệp sẽ làm món xào thêm hấp dẫn hơn đó. Bây giờ mình sẽ pha nước sốt để xào mì nhé các bạn. Đây là linh hồn của món ăn nên các bạn nhớ chú ý và nhớ ghi lại công thức nha. Cho vào chén 2 muỗng canh dầu hào. Dầu hào sẽ giúp nước sốt sánh mịn, món xào thêm bóng mượt và nổi bật hương vị tự nhiên, tươi mới của các nguyên liệu trong món ăn. 2 muỗng canh tương ớt, 2 muỗng canh nước tương, 1 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh rưỡi đường, 1 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê tiêu. Khuấy đều cho tan gia vị. Đây là phần nước sốt sánh mịn như thế này nè các bạn. Nước sốt này mình có thể cho vào khi xào rau, xào mì, xào thịt hay là bất cứ món xào nào mà các bạn thích. Và mình thêm 150g thịt bò, sắc miếng vừa ăn.
cho thịt bò vào tô và ướp vào đây một muỗng canh dầu hào. Ướp dầu hào để thịt bò mình thấm vị, mềm thơm và không bị chảy nước khi mình xào hết các bạn. Và một muỗng cà phê tỏi băm. Mình trộn đều cho thịt bò được thấm đều gia vị. Nguyên liệu chính của mì xào giòn đó chính là mì giòn. Mình mua mì này trong chợ châu Á. Các bạn có thể tìm các loại mì tương tự trong các quầy đồ khô trong chợ hoặc là siêu thị ở Việt Nam. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu chiên mì nè. Để chiên mì thành công thì bạn nên sử dụng nhiều dầu một chút. Hãy dùng chảo sâu lòng hoặc là nồi sâu đáy để bảo đảm là mì được ngập dầu hoàn toàn ha. Đầu tiên mình bật bếp đợi cho dầu nóng khoảng 180 độ C. Khi dầu đạt đủ nhiệt, mì sẽ phồng lên và không bị chai. Để kiểm tra dầu đã đủ nóng chưa, bạn có thể thả một sợi mì vào. Nếu sợi mì phồng lên ngay trong vòng 1 đến 2 giây thì dầu đã đủ nóng rồi, mình sẵn sàng chiên được rồi đó các bạn. Sau khi kiểm tra dầu xong thì mình sẽ cho vào chiên nè. Những sợi mì được đóng gói thành các cuộn tròn như tổ chim. Mình dùng tay tách nhẹ từng cuộn mì rồi thả vào chảo dầu. Mì sẽ phồng lên rất nhanh luôn, kích thước tăng gấp 2-3 lần so với ban đầu. Mình nhanh tay ấn mì xuống ngập dầu và trở mặt để cuộn mì được phồng đều lên hết nha. Vậy là chúng ta đã có những sợi mì chiên giòn, phồng, đẹp mắt. Mình chiên khoảng 2-3 cuộn mì là đủ cho 5 phần ăn luôn. Sau khi chiên xong, vớt ra rổ cho ráo dầu và để nguội. Mình bảo quản trong bọc kính để giữ được độ giòn nha. Khi nào ăn thì mình mới lấy ra ha. Trước khi xào mình sẽ pha thêm hỗn hợp bột năng. Cho vào chén 1 muỗng cà phê bột năng và 2 muỗng canh nước. Khuấy tan để lát nữa mình sẽ cho bột năng vào trong nước sốt để cho nước sốt có độ sánh nhẹ đó các bạn. Để xào đồ ăn được ngon thì mình dùng một cái chảo sâu lòng và to rộng để dễ dàng thao tác ha. Do tôm với thịt bò và rau có thời gian chín khác nhau nên mình sẽ xào riêng từng loại để bảo đảm rau củ vẫn tươi ngon mà tôm thịt thì vừa chín tới. Bắt chảo lên bếp, thêm một chút dầu ăn. Khi dầu nóng thì mình cho tỏi băm vào phi thơm. Khi dậy mùi thơm thì mình cho tôm và mực vào xào trên lửa lớn và mình xào nhanh tay nha. Lúc này các bạn cho vào đây 1 muỗng canh nước sốt. Sau khoảng 5 phút cho đến khi tôm và mực chín thì mình trút ra đĩa. Và tiếp tục xào thịt bò. Cuối cùng thì mình xào rau cũng tương tự luôn. Khi tỏi dậy mùi thơm thì mình cho cà rốt vào đảo sơ. Cho đến khi cà rốt hơi chín tái thì mình tiếp tục cho ớt chuông, rau cải ngồng vào đảo sơ. Phần nước sốt còn lại mình cho thêm 1,5 chén nước sôi và khuấy tan. Sau đó đổ hết hỗn hợp vào chảo. Đảo đều để rau thấm gia vị. Sau đó mình cho hết tôm, thịt và mực vào chảo, đảo sơ một lần nữa để tất cả nguyên liệu hòa quyện và thấm đều gia vị ha. Lúc này rau đã vừa chín tới nhưng vẫn giữ được độ giòn. Mình khuấy đều một chén bột năng đã pha lúc nãy và từ từ thêm từng muỗng vào phần nước sốt. Đun sôi cho đến khi nước sốt trở nên sánh nhẹ như thế này. Vì món mì xào cần ăn với nhiều nước sốt nên mình cần sử dụng bột năng để tạo độ sánh. Tuy nhiên đối với những món xào thông thường chỉ cần sử dụng dầu hào xào đẹp Chinsu cũng tạo độ sánh mịn cho món ăn rồi nha các bạn. Không cần sử dụng thêm bột năng nữa như là món mì xào giòn đó nha. Sau đó mình tắt bếp, rắc thêm hành lá cắt khúc và thêm một chút tiêu nữa. Bây giờ thì món mì xào giòn đã sẵn sàng phục vụ rồi đó. Đặt lượng mì xào giòn vừa đủ lên một cái đĩa lớn tạo thành lớp nền vàng rụm như thế này. Những sợi mì giòn tan phồng to rất là bắt mắt luôn. Tiếp theo, bạn thêm rau củ xào đã được nấu vừa chín tới, trải đều trên bề mặt mì. Sau đó các bạn thêm tôm, mực và thịt bò xào chín lên trên. Cuối cùng các bạn rưới đều nước sốt lên trên. Nước sốt thấm vào từng sợi mì, từng miếng rau củ, tôm, mực và thịt bò, làm tăng thêm độ đậm đà và hấp dẫn cho món ăn. Rắc thêm một chút tiêu xay trên cùng để tăng thêm hương vị nha. Nhờ có dầu hào Chinsu xào điệp, nước sốt có độ bóng tự nhiên nè, hương vị ngọt dịu và làm nổi bật mùi vị của rau củ và hải sản. Món mì xào giòn giờ đã sẵn sàng.
không chỉ bắt mắt mà còn mang lại hương vị tuyệt vời, khiến ai cũng muốn thưởng thức ngay lập tức. Khi thưởng thức, bạn sẽ thấy từng sợi mì giòn rụm nè, vị giòn tan của mì kết hợp với độ tươi ngon của rau củ, ngọt tự nhiên của tôm và thịt bò. Tất cả hòa quyện tạo nên một hương vị phong phú và hài hòa lắm. Với dầu hào chiên su sò điệp, món mì xào giòn trở nên đặc biệt với vị ngọt tự nhiên từ sò điệp, kết hợp với màu sắc bóng mượt giúp món ăn thăng hoa hương vị, hấp dẫn không thua kém gì nhà hàng đâu nha. Hãy thêm ngay dầu hào chiên su sò điệp vào gian bếp để cảm nhận sự khác biệt trong từng món ăn Tết này nha các bạn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối video. Nếu bạn thích video, hãy nhấn like và chia sẻ đến người thân và bạn bè. Đừng quên nhấn đăng ký kênh và bấm vào cái chuông thông báo để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tiếp theo. Nếu có bất kỳ câu hỏi hay góp ý nào, bạn hãy để lại bình luận bên dưới. Mình rất mong nhận được phản hồi chia sẻ từ các bạn. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình-dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!